Xin chào anh em nghề đá và cùng anh em nghề cơ khí nhá. Hôm nay thì Xuyên lắp một cái xưởng ở này nằm ở Bắc Giang. Để của anh Tuấn ở Bắc Giang thì hôm nay Xuyên mới lắp hai con máy cho anh Tuấn. Công việc của anh thì anh làm thợ rất lâu năm. Và với thời gian trước thì anh đi làm ở thành phố, bây giờ anh về trong địa phương mình. Anh mở ra một cái xưởng đá là quy mô máy móc. Và hôm nay thì mình đã làm xong như thế này thì đây là cái xưởng của anh. Đây là anh Tuấn. Để xin hỏi ý kiến anh thì con máy của em sau cái thời gian anh làm việc thì nó như thế nào thưa anh? Thì tôi thì là người làm đá cũng rất là lâu năm rồi, thế nhưng là giờ trở về địa phương thì để cũng muốn theo cái công nghệ phát triển, thì qua sử dụng máy của Xuyên Việt thì cũng được một số công trình rồi, thấy là sử dụng cũng rất là hiệu quả, kinh tế, đem lại lợi nhuận cho mình nhanh hơn, giảm thiểu thời gian, giảm thiểu công sức. Thế nói chung là tôi thấy là cũng rất xin cảm ơn các anh em đã tạo điều kiện hết khả năng giúp tôi đến giờ phút này là máy móc yên tâm ngon lành như thế. Dạ, em cũng chúc anh và gia đình anh thành công trong cái lĩnh vực nghề kinh doanh của mình, như cái nghề theo người. Thì chúc anh là người theo nghề mà nghề của theo người, thành công trong lĩnh vực của anh. Nằm ở địa chỉ này là ở đâu anh ơi? Đây là thôn Danh, xã Dương Đức, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang. Đó, anh ở xã Dương Đức, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang. Anh nằm ở khu vực này là trung tâm của xã, nó có chợ búa. Trung tâm xã, đây là cái kho của anh như thế này. Anh em nào ở Lạng Giang hay là ở Dương Đức là các cái huyện xã lân cận thì ủng hộ cho anh Tuấn nhá. Nhà anh ở đây là nhà 3 tầng ở đây. Ở trung tâm này là trung tâm sân vận động của trường mầm non của xã Dương Đức. Hôm nay thì Xuyên sau một tháng anh thi công thì anh đã thi công được 3-4 công trình. Tình cờ đi lắp máy ngang đây thì ghé lại xưởng anh để gặp gỡ lại gia đình anh. Chúc anh và mọi người trong gia đình là thành viên, chúc anh sức khỏe cũng như công việc làm ăn trong cuối năm được gặt hái nhiều thành công hơn. Vâng, cũng cảm ơn anh, cũng cảm ơn tất cả anh em trong tổ đội có sức khỏe, Anh cũng cho lại cái số điện thoại để người ta liên lạc nếu mà ai ở gần đây ạ. Vâng, tôi 0983 252 845. Nói từ từ thôi, nhanh quá. 0983 252 845. Rồi, cảm ơn anh nhé. Chúc anh sức khỏe. Đây là kho đá anh tập kết về rất nhiều đây, anh đang bọc lại để chưa vào ngày khai trương chính thức. Đây anh em đá anh rất nhiều, cho nên anh em nào làm đá thì đến chọn hàng chứ không phải lo vấn đề đá nhá. Một công tập về đây trước cửa ốt đây, yên tâm.